đêm hôm là anh đổ là điểm biết phải đến giờ là không được bán quá. Bán được không? Này nối tiền rồi, này nối mới rồi. Cứ bán được đúng không? Ờ. Cây kia của anh còn xài được không? Cái nào? Cây kia. Cái nào? Đó. Cái này là nước. Làm sao không biết đâu rồi. Nhà này dịch mà không muốn ra khỏi mở cửa không biết ăn ở. Được sao được? Cái này là anh mua chứ hay là ấy? Hả? Cái này là mua chứ đúng không? Ừ, muốn. Nằm xem được không? Hả? Nằm không ngả cái này ra mà xem nhỉ? Đây thì nó chỉ có Để không thích hả? tính ra là chết con đói rồi. Hả? Chết con đói. Chết đó. Hôm nay tính ra là chết đó.